Trân Oanh, suy sụp vì đồng nghiệp hãm hại, lên tiếng về chuyện giống Giang Hồng Ngọc. Trước khi giành quán quân, hãy nghe tôi hát 2025, Trân Oanh trải qua không ít thăng trầm khi theo đuổi nghệ thuật. Trong đêm chung kết Hãy nghe tôi hát, Trân Oanh thể hiện ca khúc dĩ vãng nhạt nhòa, gây ấn tượng bởi giọng hát nội lực cùng phong cách trình diễn tự tin. Giám khảo Nguyên Vũ nói anh ấn tượng với phần thể hiện của giọng ca sinh năm 1995 và hài hước cho rằng đàn em đã gãi đúng chỗ ngứa của mình. Danh ca Thái Châu khen ngợi Trân Oanh làm chủ sân khấu tốt, mang đến tiết mục khiến ông hài lòng về phần nghe lẫn phần nhìn. Nam giám khảo ấn tượng với đàn em khi xử lý những nốt giả thanh ở đoạn sau, vì thể hiện được sự mạnh mẽ, thoải mái trên sân khấu. Danh ca Phương Dung nhận xét thêm, mỗi lần tôi gặp bạn, bạn đều mang một sự khác biệt. Tôi thán phục bạn trong phần trình diễn này. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.